Latvia, country of northeastern Europe in the middle of the three Baltic states. Latvia, which was occupied and annexed by the USSR in June 1940, declared its independence on August 21, 1991. The USSR recognized its sovereignty on September 6, and United Nations membership followed shortly thereafter. Latvia was admitted to the North Atlantic Treaty Organization, NATO, and the European Union, EU, in 2004. The capital and chief city is Riga. Latvia lies along the shores of the Baltic Sea and the Gulf of Riga, and is bounded by Estonia to the north, Russia to the east, Belarus to the southeast, and Lithuania to the south. Latvia is essentially an undulating plain, with fairly flat lowlands alternating with hills. The eastern part of the country is more elevated, its most prominent feature being the central Vidzeme upland, which reaches a maximum elevation of 1,020 feet 311 meters. In the southeast, the highest point is Liepājas 947 feet 289 meters, which is part of the Razna National Park territory. The Kurzeme upland in the west is divided by the Vena River into western and eastern parts. Between the central Vidzeme and Latgale uplands in the southeast lies the East Latvian lowland, partly crossed by moraine ridges that impede drainage. There are numerous peat bogs in this area. Latvia contains a multitude of rivers that drain into the Baltic Sea. The largest are the Western Dvina, locally called a Daugava, with a total length of 222 miles 357 kilometers in Latvia, the Gauja, Russian, Gaia, the Venta, and the Lelupe. Amid the hills, many of which are forested, are numerous lakes, some measuring up to about 12 square miles 30 square km. Latvia's soils are predominantly podzolic, though calcareous soils characterize the Semigaliya plain, located just east of the eastern Kurzeme uplands. Swampy soils are found in some areas, particularly the East Latvian lowland. Erosion is a problem in the more intensely cultivated hilly areas. The climate is influenced by the prevailing southwesterly winds coming from the Atlantic. Humidity is high, and the skies are usually cloudy. There are only about 30 to 40 days of sunshine per year. Average precipitation usually exceeds 20 inches, about 500 millimeters, on the lowlands, and may approach or exceed 30 inches, about 760 millimeters, on the uplands. The frost-free season lasts about 125 to 155 days. Summers are often cool and rainy. The mean temperature in June is in the mid-60s F, about 17 degrees Celsius, with occasional jumps into the mid-90s F, about 34 degrees Celsius. Winter sets in slowly and lasts from the middle of December to the middle of March. The mean January temperature ranges from the upper 20s F, near -2 degrees Celsius on the coast, to the lower 20s F, about -7 degrees Celsius, in the east. There are occasional extreme temperature drops into the -40s F, about -40 degrees Celsius. More than half of Latvia is covered with forests, meadows, pastures, swamps, and wasteland. Forests account for more than 1/3 of the total area, and about 1/10 of the forests are cultivated. The larger forest tracts are in the northern part of the Kurzeme Peninsula, along the banks of the western Dvina, and in the northeast, where conifers, pine and spruce predominate. Of the deciduous species, birch, aspen, and alder are the most prevalent. Meadows are found both in the river valleys and among the hills. Latvia's fauna consists of squirrels, foxes, hare, lynx, and badgers. Somewhat less common are ermines and weasels. Conservation measures have resulted in an increase in the number of deer, and elk and beavers have been reintroduced to Latvia. The country's bird population includes the nightingale, oriole, blackbird, woodpecker, owl, grouse, partridge, finch, tomtit, quail, and lark. Storks and herons are usually found in the marshes and meadows. Before Soviet occupation in 1940, ethnic Latvians constituted about 3/4 of the country's population. Today they make up about 3/5 of the population, and Russians account for about 1/4.
There are small groups of Belarusians, Ukrainians, Poles, Lithuanians, and others. The official language of Latvia is Latvian. However, nearly one-third of the population speaks Russian. Smaller numbers speak Romani, the Indo-Aryan language of the Roma, Gypsies, and Yiddish, a Germanic language. The majority of Latvians adhere to Christianity, mainly Lutheranism, Roman Catholicism, and Eastern Orthodoxy. About one-fourth of Latvians consider themselves non-religious. Latvia had a significant Jewish population, estimated at more than 90,000 in the 1930s, until the Soviet and German occupations during World War II. When tens of thousands of Latvian Jews fled the country, were deported to prison camps or concentration camps, or were killed. Nazi forces were responsible for between 65,000 and 75,000 of these deaths. By war's end, only several thousand Latvian Jews remained. Latvia, quốc gia Đông Bắc châu Âu và là vùng giữa của ba quốc gia vùng Baltic. Latvia bị chiếm đóng và sáp nhập bởi USSR vào tháng 6 năm 1940, tuyên bố độc lập vào ngày 21 tháng 8 năm 1991. USSR công nhận chủ quyền của mình vào ngày 6 tháng 9, và tư cách thành viên Liên Hợp Quốc ngay sau đó. Latvia được gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Liên minh châu Âu EU vào năm 2004. Thủ đô và thành phố chính là Riga. Latvia nằm dọc theo bờ biển Baltic và vịnh Riga. Phía Bắc giáp Estonia, phía Đông giáp Nga, phía Đông Nam giáp Belarus và phía Nam giáp Litva. Latvia thực chất là một vùng đồng bằng nhấp nhô, với những vùng đất thấp khá bằng phẳng xen kẽ với những ngọn đồi. Phần phía đông của đất nước được nâng cao hơn, đặc điểm nổi bật nhất của nó là vùng cao Viteme trung tâm, đạt độ cao tối đa là 1.020 feet 311 m. Ở phía đông nam, điểm cao nhất là Lielaipu cao 947 feet 289 m, là một phần của lãnh thổ công viên quốc gia Rasna. Vùng cao quốc Semekerland ở phía tây bị sông Venta chia cắt thành phần phía tây và phía đông. Giữa vùng cao trung tâm Viteme và Latgale ở phía đông nam là vùng đất thấp Đông Latvia. Một phần bị cắt ngang bởi các dặng núi đá cản trở thoát nước, có rất nhiều vũng lầy than bùn trong khu vực này. Latvia có vô số con sông đổ ra biển Baltic, lớn nhất là Tây Divina. Địa phương gọi là Daugava, với tổng chiều dài 222 dặm 357 km ở Latvia, các Gauza, tiếng Nga, Gauia, các Venta, và Lailup giữa những ngọn đồi, nhiều trong số đó đang có rừng, rất nhiều hồ. Một số đo lên đến khoảng 12 dặm vuông, 30 km vuông. Đất của Latvia chủ yếu là đất Podzolic, mặc dù đất đá vôi đặc trưng cho đồng bằng Semigalia-Gale. Nằm ngay phía đông của cao nguyên Đông quốc Seme, đất đầm lầy được tìm thấy ở một số khu vực, đặc biệt là vùng đất thấp Đông Latvia. Xói mòn là một vấn đề ở những vùng đồi núi được canh tác dày đặc hơn. Khí hậu chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam thịnh hành đến từ Đại Tây Dương, độ ẩm cao và bầu trời thường có nhiều mây, chỉ có khoảng 30 đến 40 ngày nắng mỗi năm. Lượng mưa trung bình thường vượt quá 20 inch, khoảng 500 mm ở vùng đất thấp, và có thể đến gần hoặc vượt quá 30 inch, khoảng 760 mm ở vùng cao. Mùa không có sương giá kéo dài khoảng 125 đến 155 ngày. Mùa hè thường mát mẻ và có mưa, nhiệt độ trung bình vào tháng 6 là vào giữa những năm 60F khoảng 17 độ C, đôi khi nhảy vào giữa những năm 90F khoảng 34 độ C. Mùa đông bắt đầu chậm và kéo dài từ giữa tháng 12 đến giữa tháng 3, nhiệt độ trung bình tháng 1 dao động từ nhiệt độ trên 20F gần -2 độ C ở bờ biển đến dưới 20F khoảng -7 độ C ở phía đông. Đôi khi nhiệt độ cực cao giảm xuống -40 độ F khoảng -40 độ C, hơn một nửa diện tích Latvia được bao phủ bởi rừng, đồng cỏ, đầm lầy và đất hoang, rừng chiếm hơn 1/3 tổng diện tích. Và khoảng 1/10 rừng được trồng trọt. Các khu rừng lớn hơn nằm ở phần phía bắc của bán đảo quốc Seme, dọc theo bờ Tây Divina và ở phía đông bắc.
nơi các loài cây lá kim thông và vân sam chiếm ưu thế. Trong số các loài rụng lá, bạch dương, cây dương và cây onder là phổ biến nhất. Đồng cỏ được tìm thấy ở cả thung lũng sông và giữa các ngọn đồi. Hệ động vật của Latvia bao gồm sóc, cáo, thỏ rừng, linh miêu và lửng, ít phổ biến hơn một chút là chồn và trồn. Các biện pháp bảo tồn đã làm tăng số lượng hươu và nai sừng tấm, và hải ly đã được đưa trở lại Latvia. Quần thể chim của quốc gia này bao gồm chim sơn ca, chim vàng Anh, chim sơn ca, chim gõ kiến, cú, gà gô, chim sẻ, tom tít, chim cút và chim sơn ca. Cò và diệc thường được tìm thấy trong đầm lầy và đồng cỏ trước khi Liên Xô chiếm đóng vào năm 1940. Người dân tộc Latvia chiếm khoảng 3/4 dân số của đất nước, ngày nay họ chiếm khoảng 3/5 dân số, và người Nga chiếm khoảng 1/4, có những nhóm nhỏ người Belarus, Ukraine, Ba Lan, Litva và những người khác. Ngôn ngữ chính thức của Latvia là tiếng Latvia, tuy nhiên, gần 1/3 dân số nói tiếng Nga, số ít hơn nói tiếng Romani, ngôn ngữ Indo-Aryan của người Roma, Gypsy, và Yiddish, một ngôn ngữ Germanic. Phần lớn người Latvia theo Cơ đốc giáo, chủ yếu là đạo Luther, Công giáo La Mã và chính thống giáo phương Đông. Khoảng 1/4 người Latvia tự coi mình là phi tôn giáo. Latvia có một dân số Do Thái đáng kể, ước tính khoảng hơn 90.000 người trong những năm 1930, cho đến khi Liên Xô và Đức chiếm đóng trong Thế chiến thứ hai. Khi hàng chục nghìn người Do Thái Latvia chạy trốn khỏi đất nước, bị trục xuất đến các trại tù hoặc trại tập trung, hoặc bị giết. Lực lượng Đức Quốc xã chịu trách nhiệm cho từ 65.000 đến 75.000 người trong số này. Khi chiến tranh kết thúc, chỉ còn lại vài nghìn người Do Thái Latvia.